mèo điên đâu. À. Sáng ngày ra lại lên phá quấy rồi. Ừ? Mèo ăn chưa? Con chưa ăn kệ con có mồm, con có tay, có hải tặc chưa ăn này. Hải tặc ôi dồi sợ quá. Nghịch thế. Nghịch ngay, nghịch ngay. Nào nào nào. Này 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 này. Hả? Quay cho chồng.
Cho mày cắn đuôi mày. Ấy, ấy, ấy. Nè. Chiu. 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 Ai à. Đưa bút đây. Mày đã mất bao nhiêu cái bút này của tao rồi. Nghịch một tí này cầm đi đâu mất. Mặt vinh như bánh đa này. Các bác làm đây là vẫn theo cái nghề truyền thống của nhau để lại, nhưng là vẫn là đúc bằng đúc, hàng chiếu là hàng chân đúc. Miêu. Miêu. Cái đầu này, rốt này, hay nghịch này, phá lung tung này. Xuống trêu cả chó này. Không
Chuột đấy. Đấy, chuột này. Rủ đi mất. Nào cái con hải tặc này Nghi. Đấy. Đi ra. Đi nhá. Mày muốn vào không? Cho mày vào luôn. À. Không sợ, giúp luôn. Nó quen con chó nào mà.